nè, đúng không? Là mình nhớ trong này là 29 nè, có thể làm cho nó nhanh thời gian lên chút. Đó, nhưng mà đó nó hở ra kìa, đó, nên mình phải trả lại nè, đúng không? Muốn giờ lại ban đầu là mình nhớ cái số 29 nè, lại bằng số 29 cho em để nó sẽ là y như ban đầu lúc đầu mình đang làm. Đó, nó sẽ chạy ra y như cái lúc đầu mình làm. Đấy là cái thông số đó mình phải nhớ lại khi mà